lòng thêm tự sự lần danh có em yêu người con gái quý chung diệu nghiêng đường trời đông anh hồng bừng lên trong nắng mai bình mình ta biết ơn tình nữ có tu đẹp làm quê về bên em trên mảnh đất quê hương rạng ngời niềm tình cùng em chung bước bên nhau xây đời nó ấm cho bến cảng Long An rạng rỡ tươi hồng cho tình yêu đôi ta thêm đường thêm nồng cờ phấn phới tung bay đôi mắt mặt trời trên niềm rạng rỡ hân hoan người người tình yêu vào tương lai rực sáng những chuyến tàu cập bến chờ đây phương nhờ có đảng soi đường chỉ lối ta đi tô thắm quê mình cho đời thêm no ấm yêu làm sao đất mẹ con
lịch sử đã ghi công bao tấm gương cao cả những chiến tích hào hùng bất khuất của cha ông. Chùa Tôn Thành nơi cụ đồ Hà Bắc dành tế điếu thừa tạ ơn nghĩa sĩ anh hùng. Xong rồi đạp ngược xuôi tuôn trái thủy chung đôi bờ, con tàu giữa ta biển khơi mong chờ đem về niềm vui đắp xây quê nhà. Chuyến hàng vào ra vượt qua sông gió tô thắm làng quê, công trình được xây đất nước hôm nay sức sống huy hoàng xanh đẹp ngày mai. Các giọng trong anh là cánh thành phố càng giấc mơ đã thành hiện thực hôm nay. Cảng quốc tế Long An là cửa ngõ để đồng bằng sông Cửu Long dương mình ra biển nơi.